Này, đặt mục tiêu con học gì đúng không? Mẹ học英Nguyên. Rất đơn giản. Con một bài mẹ cũng phải một bài. Đúng rồi, anh thấy rất hay mà. Ngày xưa mình đi thể dục là bắt các cụ phải đi thể dục với mình thì mình có động lực mà các bạn có động lực luôn. Đấy, hay là cho các bạn đi học vẽ, học nghệ thuật mình cũng phải học. Khổ ghê. Từ câu chuyện đó thì vợ mình bắt đầu là thế thì bây giờ mình mà kèm con thì mình sẽ phải học tiếng Anh. Thế là cũng được 2 tháng rồi. Thì bây giờ bạn ấy yêu cầu là mình đưa cho bạn đấy một cái tài liệu đấy khó hơn, dài hơn, văn phong nó chuẩn chỉ hơn một xíu để làm giàu kiến thức ngôn ngữ của bạn ấy. Khi mà em ôn, em sắp xếp được những cái kiến thức rồi ấy, và em nghe em cảm thấy rằng là em nghe tốt hơn rồi. Đúng rồi. Thì em mong muốn rằng có những cái bài như thế này để mà mình nâng cao cái trình độ của mình lên. Đúng rồi. Mình tiếp xúc rất nhiều người Việt Nam học tiếng Anh ấy, thì phần đa chúng ta lại không phải là absolute beginner, nghĩa là không phải là số không tròn chỉnh, mà mỗi người biết một xíu, một số từ vựng, một số ngữ pháp căn bản, nói được một số câu, nghe được một số từ. Thế nhưng mà khi vào cuộc hội thoại thực tế ấy, sẽ gặp tình huống như sau. Như kiểu đợt đấy em đi ấy, thì em hầu như là em chẳng nghe được cái gì. Đúng. Em không nghe được cái gì cả. Nó toàn kể chuyện. Tại vì em không biết rằng là mình những cái mà đã học ở trên trường ấy nó không đủ nhiều. Có thể em nghe được nhưng không nói được. Chính xác. Nhưng mà mình muốn nói được thì đúng là mình phải luyện tập rất là nhiều. Giống như trải nghiệm của mình khi lần đầu tiên cô giáo cho lên bảng thì mình thấy như thế nào. Khi bắt đầu vào đại học, tiếng Anh đúng là kẻ thù của mình. Buổi đầu tiên cô giáo bật bài nghe lên, không nghe được một từ gì luôn. Trước đây chúng ta hay tập trung nhiều vào ngữ pháp, hay là tập trung vào việc học từ vựng bằng cách là viết từ tiếng Anh xong dịch sang nghĩa tiếng Việt riêng lẻ với nhau. Chính vì vậy thực tế vào hội thoại, văn nói, văn đọc thì cực kỳ khó cho chúng ta. Mình thấy có rất nhiều bài kiểm tra trong cái lộ trình học của chúng ta trong phổ thông, đa số kiểm tra về việc đó là xem ngữ pháp như thế nào, được tạo ra ấy, gần như là để đánh đố này, hay là làm khó cho cái người học. Anh thấy là cái phần giáo dục của mình trước giờ nhé, là mình cứ đến mình cho bài tập, mình test sinh viên. Anh cũng bị test nghe đến lớp bắt làm bài nghe luôn. Nhưng mà cái quan trọng nhất ấy, phải hình thành cái thói quen tự học và cái cách học cho người ta ở nhà như thế nào thì mình không được hướng dẫn, mà đến mình chỉ test. Và cái test này tạo ra một cái áp lực rất lớn. Nhiều người sẽ cảm thấy rất sợ học tiếng Anh khi mà bị test. Có một cái thời điểm mà em đi học không thể nghe được một cái gì, rất chăm học nhá, em có thể dành 2 tiếng mà em không nghe được bất cứ một cái gì cả, bởi vì nó không đúng trình độ của em. Chính xác. Mục đích của kiểm tra ấy thì đúng ra phải là cái bài mà khiến cho cái người học được gợi nhớ lại và họ gia cố thêm kiến thức của người ta. Thì đấy mới là cái mục đích chính của những bài kiểm tra, những cái phần bài tập. Thì đây là một trong những cái bài tập mà mình dùng để gợi nhớ lại cho bạn vợ mình. Và mình dùng một cái mẹo, đó là dùng một cái từ rất căn bản, một cái chủ đề rất dễ mà bạn ấy rất đam mê. Rất nhiều người nói các giọng khác nhau nói về 3 cái từ này. Anh chị các bạn hoàn toàn có thể tự nghe xem là có đoán được 3 từ đấy là từ gì không, và viết xuống dưới phần bình luận của video này nhé. Chúng ta sẽ cùng nghe trong vòng 3, 2, 1. She was a professional makeup artist. Trained him to be a special effects makeup artist. Jordan wonders if Amelia is a makeup artist. The makeup artist Stuart Freeborn. 2 tháng mà anh có 3 từ này. 3 từ rất dễ mà nói chung là từ này em dùng hàng ngày luôn. Anh lại làm khó em rồi, tại vì một tuần nay em chưa học lại. Còn đeo kính không? Trông cho nó kiểu trí thức ấy. Thôi. Nghe thử nhé. Có cả hình à, từ từ. Kinh không? Từ gì? Make up. Cái từ toys. Make up thì em biết nó rồi. Okay. Thế nên là em bắt được nó. Còn cái từ pen à? Hay như là nhà em đúng không? Từ đầu tiên make up thì em đã đúng rồi. Cái từ bắt đầu bằng âm pờ ấy. Nó là cái từ gì, bởi vì em không có dữ liệu gì trong đầu về cái từ đấy cả. Ok, nghe lại lần nữa. Nếu mà khó quá thì có thể nghe lại đoạn vừa rồi, hoặc là tua chậm lại. Đây sẽ là đoạn tua chậm. She was a professional makeup artist. Trained him to be a special effects makeup artist. Jordan wonders if Amelia is a makeup artist. The makeup artist Stuart Freeborn. Để đoán thêm cái từ này từ gì ấy thì em xác định xem nó có mấy âm trong cái từ này. 2 âm thôi. Ok, chuẩn. Bây giờ anh cho em xem từ đấy xem là em đoán xem là từ gì nhé. Đáp án nhé. Và thử xem đáp án là gì. She was a professional makeup artist. Trained him to be a special effects makeup artist. Jordan wonders if Amelia is a makeup artist. The makeup artist Stuart Freeborn. Có chữ P mà. Không có. Cái này á. Nói này. Nhưng mà có cái từ boys đằng sau là gì? Không có, làm gì có từ nào. Có mà. Đấy. Tất cả mọi người đều nhấn mạnh là cái make up boys cái gì nữa mà. Trời, đấy. Thì anh bảo đây là một trong những cái từ ngày xưa anh cũng gặp rắc rối nhé. Mặc dù anh học rất lâu rồi, học 2-3 năm rồi. Không đi gặp một cái bạn nước ngoài, bạn nói chuyện với anh mà anh không nghe ra cái từ gì. Đây là một cái nghề, một công việc. Artist thì em biết. Em biết từ này đúng không? Em biết. Đúng, một cái nghề, một công việc này rất phổ biến luôn.
Nhưng mà ngày xưa anh lại không tiếp xúc bao giờ, sinh viên mà, mặc dù lúc đấy là giao tiếp rất ok rồi nhé, nói chuyện người nước ngoài, đi dẫn tour các thứ linh tinh rồi, thế mà cũng không nghe được, bởi vì là đây là một trong những cái đặc điểm của tiếng Anh. Và sau một hồi bàn luận thì chúng mình đã đi đến một kết luận, hóa ra tiếng Anh nó khác tiếng Việt ở chỗ đó là từ đa âm, một từ có thể có nhiều âm tiết, một câu sẽ có những cái đoạn mà nối âm với nhau. Chính vì vậy mà khi nghe chúng ta cảm thấy khó hơn so với tiếng Việt. Rõ nhất đó là hiện tượng nối âm của một cái phụ âm cuối của cái từ trước nối với nguyên âm của đầu của từ phía sau. Ví dụ như cái từ là makeup artist, cái đoạn vừa rồi em nghe là make up artist, nó nhanh sẽ là makeup artist. Thế em nhìn thấy những từ như cái kia kìa, những kia là những từ mà thông thường ấy, trước một là một phụ âm sẽ nối với một nguyên âm phía sau. Đấy, ví dụ như stand up hay là get up hay là watch out. Đấy, thì trong tiếng Anh Mỹ, Anh Úc, Anh Ấn, Anh Canada hay Anh gì đến nữa, thông thường sẽ có những cái đoạn nối âm như thế này. Đấy là một trong những cái đặc điểm mà nhiều người học tiếng Anh bằng cách là học giấy nhá, học trên văn bản cái thứ nhiều ấy, khi ra ngoài vẫn có thể gặp rắc rối, bởi vì là mình chưa luyện nghe nhiều. Bằng cách nào là em nhớ được cái từ này là sau nếu em nghe phải lần nữa. Thì mình chỉ có hai cách, một là luyện nghe rất nhiều, hai đó là mở miệng nói ra để luyện tập làm sao cho mình nói ra được cái âm đó và tai mình nghe quen với âm đó. Lần sau gặp lại thì mình sẽ nhận biết được cái từ ấy nhanh hơn rất là nhiều. Và mình giao một cái nhiệm vụ cho bạn vợ nhà mình, đó là đọc một cái mẫu tin ở trên mạng và đoán xem, anh chị các bạn thử xem nhé, xem là nhìn vào một cái mẫu tin trên mạng này thì xem là cái người nghệ sĩ trang điểm này tên là gì và cô ấy chuyên làm những cái lĩnh vực nào trong trang điểm, ai làm ra, viết đáp án ở phía dưới này, đọc thử nhé. Thì em tìm xem tên của ấy là gì trong cái mẫu tin này. Tìm à? Tên của người makeup artist á? Đúng không? Kim. Đúng. Chính xác. Tại sao thế? Book Kim. Ok, chuẩn. Và tất nhiên là với những cái kiến thức vụn vặt, vỡ vụn mỗi chỗ một tí thì chúng ta hoàn toàn có thể tìm được rất nhanh. Như bạn vợ mình có nói là gì? Sẽ phục vụ cho đám cưới của bạn hoặc là một cái buổi tiệc nào đấy, và bạn sẽ không phải như kiểu là sẽ không phải lo lắng hay là tiếc à? Đúng rồi, giỏi nhỉ. Phết nhiều từ. Em đoán thôi. Cái từ regret kia này em không biết cả. Đấy, có nghĩa là khi chúng ta có một mục đích, có một tình huống, có một văn cảnh cụ thể thì tất cả những kiến thức của chúng ta sẽ được kết nối và giáp lại với nhau. Đấy là lý do vì sao chúng ta nên học từ vựng, học đọc, học nghe tiếng Anh qua những đoạn hội thoại, những đoạn văn mà có tính kết nối với nhau. Khi mà cho em một cái mục đích thì em tìm xem là cái tên bà này là cái gì và bà này chuyên về cái gì, làm về make up về cái gì, thì tự nhiên em có một cái mục đích và nó có một cái tình huống để kết nối tất cả những cái từ vựng của em và giao lại với nhau. Thì đây là cái lúc mà ngôn ngữ của em nó sẽ đi vào đầu, vừa phải có nghe này, vừa phải có đọc này, vừa phải có hiểu và vừa phải có tình huống ở trong đó. Mà mình đã nói rất nhiều trên kênh này, chúng ta hoàn toàn có thể tìm một cuộc hội thoại này, một bài podcast, một bài nói này, hay là chúng ta tìm những cái bộ bài tập giáo trình nước ngoài làm chuẩn đi từ dễ đến khó, có những cái bài hội thoại. Thì đây là một trong những tài liệu mình thấy rất hay trên mạng do một phó giáo sư ông ấy làm ra, thế nên là mình dùng nó cho bạn vợ mình học luôn, bạn ấy rất là thích. Thì đây sẽ là điển hình của một bài văn nói. Ông ấy kể chuyện về nghệ thuật, về cuộc sống của ông ấy liên quan đến gia đình, con cái vân vân. Thử nhá, em nghe thử đoạn này xem là ông ấy nói về cái gì nhá. Cái gì? Câu cuối là Daddy I can do, con có thể làm cái gì nữa. Còn câu đầu là hình như là đứa trẻ cười à? Giỏi thế nhỉ. Luyện 2 tháng là trình độ kinh phết nhỉ. Một đoạn này mà người bình thường lên là nghe cũng khiếp đấy. Hình cái động viên em. Trình độ. Thì chúng ta có nhiều cách học cái bài như thế này. Một là chúng ta có thể nhìn trực tiếp vào lời, dịch sang tiếng Việt rồi mình nghe âm thanh và mình cứ lặp lại cái quy trình đó, đọc hiểu, nghe hiểu, xong rồi nghe bắt từ nhưng phải hiểu. Và quy trình đó có thể lặp đi lặp lại rất nhiều lần cho tới khi mình hiểu hoàn toàn, thuộc hoàn toàn, thậm chí có thể nói lại cái bài này. Thế đây sẽ là một cái cách mà mình sẽ làm nhé. Anh chị các bạn hoàn toàn có thể tham khảo bằng cách đó là nhìn vào cái lời thoại của bài nghe này và điền vào chỗ trống những từ phía dưới. Chúng ta hoàn toàn có thể dừng video lại, tra từ điển, nghe phát âm, bởi vì tí nữa họ sẽ phát âm, mình sẽ bắn lời thoại và những cái từ để điền vào chỗ trống phía trên màn hình cho anh chị các bạn. Em có thể hoàn toàn tự dùng điện thoại để tra. Đây không phải là đánh đố. Đây là để mình hiểu cái bài này. Như là mình hiểu cách làm nó như thế nào. Chính xác. Đây là một bài để luyện tập, để mình nhớ lâu hơn, để mình học sâu hơn cái bài này. Chính vì vậy mà mình có thể cho bạn vợ mình nghe lại bao nhiêu lần bạn ấy tùy thích. Rồi em phải cho này vào đây đi. Sao xinh mà. Nãy để cái tóc ra đây. Sao xinh mà. Có gì anh sẽ xóa mặt đi không sợ. Khi phụ nữ đi học người ta chỉ cần đẹp. Nào bắt đầu đi. Chết quên. Mày buồn chuyện. I'm a great art lover. I look at beautiful paintings and sculptures and wish I could be artistic. I can't draw or paint to save my life. I wonder why some people are so talented and can create amazing pictures,
when other people, like me, can't even draw good matchstick figures. I would like to fill my house with art from all over the world. It's interesting to see how different cultures have different kinds of art. There's nothing better than visiting art galleries when you go to another country. I prefer more traditional art. I don't really understand a lot of modern art. I look at an exhibit of a pile of bricks in a museum, but can't see how it's art. I always laugh when my children say, "Daddy, I can do better than that." I often think they can. Bây giờ muốn nghe lại hay muốn tua chậm? Em muốn nghe, từ từ để em điền đã rồi em nghe lại. Nên là em điền 5 năm, bây giờ em không biết điền như nào á. Cho em nghe lại lần nữa được không? Được, thoải mái. Em nghe lại lần nữa. I'm a great art lover. I look at beautiful paintings and sculptures and wish I could be artistic. I can't draw or paint to save my life. I wonder why some people are so talented and can create amazing pictures when other people, like me, can't even draw good matchstick figures. I would like to fill my house with art from all over the world. It's interesting to see how different cultures have different kinds of art. There's nothing better than visiting art galleries when you go to another country. I prefer more traditional art. I don't really understand a lot of modern art. I look at an exhibit of a pile of bricks in a museum, but can't see how it's art. I always laugh when my children say, "Daddy, I can do better than that." I often think they can. Art very red. Tại sao lúc đầu em lại nghe thấy art very red nhỉ? Love à? Art love thì đây là 1 này. Đấy. Kinh đấy. Còn with art này chưa nghe này. Is art để em đoán. Bây giờ để em đoán. Cái is art này luôn là đầu tiên. Em làm đúng hết rồi. Chuẩn, giỏi nhé hả? Nhưng mà em chỉ nghe được một nửa số đấy lúc đầu tiên ấy. Tức là em nghe một nửa, sau đấy nó bị rối vào nhau. Sau khi mà em điền được xong hết rồi thì em mới nghe được cái từ này. Đấy là cái số 9 này, is art này. Họ is art. Chuẩn. Đấy. Tốt. Mà đây là đáp án của cái bài vừa rồi, anh chị các bạn hoàn toàn có thể làm thử nhé. I'm a great art lover. I look at beautiful paintings and sculptures and wish I could be artistic. I can't draw or paint to save my life. I wonder why some people are so talented and can create amazing pictures when other people, like me, can't even draw good matchstick figures. I would like to fill my house with art from all over the world. It's interesting to see how different cultures have different kinds of art. There's nothing better than visiting art galleries when you go to another country. I prefer more traditional art. I don't really understand a lot of modern art. I look at an exhibit of a pile of bricks in a museum, but can't see how it's art. I always laugh when my children say, "Daddy, I can do better than that." I often think they can. Nhưng mà nghe hơi lâu, hơi nhiều lần đúng không? Đúng, không sao. Nhìn vào bài này thì em có thể nghe được một số từ rồi, một số từ mới như thế này. Thế nhưng mà để dịch cả bài này thì em mất một chút thời gian nữa. Đúng rồi đấy, đương nhiên là để hiểu nó thì em phải đọc trước. Chính xác. Ít ra em phải đọc 2-3 lần. Và bởi vì vừa rồi là em đang làm 2 công việc một lúc, nghe người ta nhé. Thì là não của em đã vừa phải bắt từ rồi, là cái thứ nhất. Cái thứ hai em vừa phải nhìn, em vừa phải đọc, là 2 cái quan trọng nhất để cho một người nào đó tiếp nhận thông tin đấy. Và người ta càng làm nhiều cái phần đấy ấy, thì trong cái vỏ não ngôn ngữ nó càng hằn nhiều trong đầu, càng thành thói quen là người ta sẽ nghe được tốt. Thì phải có phản xạ nghe, là nghe được thì người ta mới có phản xạ nói được, và có phản xạ đọc như thế này thì hôm sau người ta mới viết được. Tại sao nấm cho mình mà anh hướng dẫn đạo viết rất là nhanh? Bởi vì là bạn ấy đã biết từ rồi, nghe nhiều, đã đọc rồi, được nghe rồi bây giờ, và biết mặt chữ rồi. ABC, bởi vì tiếng Việt nó cũng là cùng hệ chữ đấy mà, ABC, nên là viết ra rất là nhanh. Cái hay của website mà bác phó giáo sư bác làm ra ấy, đó là bác ấy có rất nhiều bài tập định dạng khác nhau cho người học luyện tập được nhiều hơn với vẫn những cái câu văn như vậy. Đơn giản như cái bài tiếp theo đó là bài sắp xếp lại cấu trúc của các từ ở trong câu này. I'm a great art ... Đấy, từ này nó bị đảo lộn vị trí của các chữ cái rồi. Bây giờ mình nhìn, viết lại xem từ này là từ gì. Có một số từ nó bị thay đổi thứ tự đấy. Sắp xếp lại để cho nó đúng. Đúng rồi. Đấy, sắp xếp lại là đúng từ. Thì em sắp xếp ở đây là 1. Xong thì anh hãy cho em nghe lại lần thứ 2. Em sẽ đoán xem từ đấy là từ gì. Rồi đi. Thử đi, xong bắt đầu em nghe. Là đây. Là ở đây. Có 2 cách để ngôn ngữ đi vào trong đầu.
đó là cách đọc hoặc cách nghe. Tương tự như vậy thì có hai cách chúng ta tìm ra đáp án của bài này, đó là cách đọc. Đọc trong câu này văn cảnh là gì? Thì từ đầu tiên chắc là khá dễ đúng không? Vợ mình nhìn cái là có thể đoán được ngay. Bây giờ bắt em viết lại hả? Viết lại đây. Viết lại cái từ này này. Từ này thì viết được. Đấy. Nhưng thì mà thế. những từ khác thì khó. Thì cứ từ từ. Chứ không phải những từ lúc nãy à? Không đúng không? Không. Thế mới là luyện mỗi chứ. cái từ Còn rồi. thế. Và cái thứ hai là nghe. Mình sẽ bật audio lại lần nữa. Áp lực thật đấy. Áp lực thi cử. Nhưng mà cũng hay đấy, tại vì là em thấy kiểu sau một thời gian em học cái kia thì em cũng cần một cái để mà Thì em thấy giống hệt nấm này. Nấm là nó đang bị kiểu người ta cứ trêu là bị mù chữ ấy. Nên là nghe được đúng không? Bây giờ thử xem là có viết ra được không. cho em nghe nào. Ok. Audio sẽ chạy trong vòng 3, 2, 1, go. I'm a great art lover. I look at beautiful paintings and sculptures and wish I could be artistic. I can't draw or paint to save my life. I wonder why some people are so talented and can create amazing pictures when other people, like me, can't even draw good matchstick figures. I would like to fill my house with art from all over the world. It's interesting to see how different cultures have different kinds of art. There's nothing better than visiting art galleries when you go to another country. I prefer more traditional art. I don't really understand a lot of modern art. I look at an exhibit of a pile of bricks in a museum, but can't see how it's art. I always laugh when my children say, "Daddy, I can do better than that." I often think they can. I'm a great art lover. Giỏi thế nhỉ? Câu đầu tiên đúng luôn này. Em đoán. Giỏi. Đoán đúng là được. Tiếp. Why some people are so talented and can create amazing... Dừng lại. Create. Dừng lại. Tạo nên một bức tranh tuyệt vời mà. Tại sao lại có chữ E ở đây nhỉ? when other people, like me, can't even draw good matchstick figures. Vừa tra xong. Cái từ này là It's interesting to see how different cultures different cultures. Culture. Bỏ qua. Nộp qua. Ok. I prefer more traditional art. Ghê nhỉ. Bây giờ em dở sang trang trước em check được. Này. Cái này là artistic. Đây. Artistic đúng rồi nhá. Ok. Chúng ta để ý là não bộ con người rất hay nhé. Luôn luôn có xu hướng nó gì? Tìm quy tắc những cái xung quanh mình. Ví dụ như cái từ lúc nãy vợ nhà mình bạn ấy hơi mù mờ một xíu. Cái từ đó là từ nghệ thuật là art hay là nghệ sĩ là artist, thì bạn ấy có thể đoán ra được cái từ đó là artistic. I wish I could be artistic. Mình mong muốn là mình có thiên hướng nghệ thuật hơn một xíu. Art là nghệ thuật đúng không? Artist là nghệ sĩ và artistic là có tính nghệ thuật, có tính nghệ sĩ. Thì là chúng ta sẽ tự suy ra và tự đoán ra được cái cấu trúc của cái từ này. Thay vì chúng ta chỉ nhớ được một từ đó là art, thì bây giờ chúng ta đã gấp 3 lần cái lượng từ vựng mà chúng ta có thể ghi nhớ được trong đầu rồi. Create. Đúng rồi. Đấy rồi. Cái chữ E này là gì? Nó động từ. Động từ thôi gì? Hay là những từ mà trước đây mình mù mờ. Ví dụ như là mình thấy là có từ creator là những nhà sáng tạo đúng không? Nhà sáng tạo nội dung đúng không? Thì bây giờ có một cái từ thứ hai đó là tạo ra một cái gì đó. Đó là từ gốc. Động từ có tên là create. Và trước đây mình có hay đọc sai, có thể đọc là create hay là cái gì đấy đúng không? Cái từ này thì không thể nhớ được. Đây là Figures. figure. Có nghĩa là những cái bức tranh người quay diêm ấy. Bức tranh người diêm ấy. Đây này, không biết. Văn hóa. Đọc đây nhé, đọc đây. Cultures. Cultures. Visiting đúng rồi. Hay đơn giản như từ đó là viếng thăm, đó là visit đúng không? Thì bây giờ là visiting. Prefer. Rồi. Cái này là lúc nãy là cũng nghe nó đọc. Rồi, tra rồi đúng không? Tự tra từ cũng, rồi. cũng chú ý hơn ở cái cách đọc á, thế nên là Thế bây giờ là lúc mà chúng ta làm bài tập và mình phát hiện ra là gì? em thấy là em tự tìm hiểu trước, khi mà em cảm thấy em không hiểu cái từ này nó phải dịch trong văn cảnh này, nó phải dịch như Đúng thế rồi. nào thì em đi hỏi anh. Rồi, chuẩn. Thì lúc Nhớ hơn đấy nhiều. em sẽ nhớ hơn nhiều. Ok. Nếu mà một người dạy cho một người khác nghĩa của từ này là gì, người đấy sẽ chỉ biết từ đó thôi. Nhưng nếu họ tự tra từ điển, tự nghe phát âm, tự tìm hiểu nghĩa của từ này và hỏi lại dùng trong cái câu này như thế nào, thì họ sẽ nhớ hơn rất là nhiều. Phân tích kỹ hơn một chút về các level của việc học. Tầng thấp nhất, tầng này là tầng chỉ nhớ thôi, để nhớ nội dung. Ví dụ như các bài thi ấy thì chúng ta thông thường có một cách rất là phổ biến, đó là lặp đi lặp lại rất là nhiều lần, gợi nhớ lại những thông tin máy móc. Cách này sẽ khiến cho người ta dễ quên nhất. Nâng lên dần đến tầng thứ hai là tầng hiểu nội dung mà thuộc, thì bắt đầu là nâng tầm lên và cái nội dung nó sẽ thẩm thấu vào người, sẽ nhớ được lâu hơn. Càng lên trên cao ấy thì cái tính tự chủ của người học sẽ càng cao dần lên. Đến đây là bắt đầu họ ứng dụng một số tình huống này, sau đó phân tích này,
xong sau đó là đánh giá lại nội dung đó, và cuối cùng đó là tạo ra một nội dung mới. Thì đây là tầm cao nhất rồi, đỉnh cao nhất của việc là học cái gì đó. Và cụ thể trong tình huống chúng ta là học ngoại ngữ, khi tính chủ động của người học càng nâng cao lên ấy, họ sẽ hiểu sâu vấn đề hơn và sẽ nhớ lâu hơn. Và cái này là cái cực kỳ quan trọng trong việc học một ngôn ngữ mới, đó là tính chủ động, tự tìm hiểu nguồn tài liệu. Và bây giờ thì bạn vợ mình vừa nhớ được mặt chữ này, cách viết và phát âm của từ nó rồi. Thì phải nói thật là sau bao nhiêu lâu mình hướng dẫn trên kênh này, cũng làm rất nhiều những bộ video, những khóa học để cho anh chị các bạn có thể tự học, hướng dẫn từng bài. Thì cho đến bây giờ mình thấy là có những cái công cụ, có những cách mà chúng ta hoàn toàn có thể tự học ở nhà được, không cần đến sự trợ giúp của người giáo viên hay là người kèm cặp, đó là sự giúp đỡ của công nghệ. Thì đây là cách mà mình hướng dẫn vợ mình có thể dùng AI giúp cho bạn ấy có thể hiểu được ý nghĩa của bài vừa rồi, giải quyết tất cả các khúc mắc trong quá trình tự học như thế nào. Anh cho em thêm một người thầy nữa hỏi 24/7, bất kỳ lúc nào cũng có thể hỏi được, không bao giờ bận, không bao giờ cáu. AI à? Đây. ChatGPT à? Đấy, ví dụ như cái đoạn vừa rồi đúng không? Copy này. Thấy chưa? Anh không cài cho em cái này. Trên máy anh có mà, anh có mấy máy để cho em gì. Nói tiếng Việt luôn nhé. Dịch cho tôi bài văn này và giải thích những cụm từ khó cho tôi bằng tiếng Việt. Đấy, enter dán này vào. Bảo. Xong. Đấy. Đỉnh chưa? Khủng nhỉ. Đỉnh chưa? Tức là em sẽ tự dịch xong bắt đầu. Đây em dùng cái này em dịch. Đấy, xong nó dịch lên ra đấy. Dịch lên cho em này. Xong phía dưới nó còn nốt luôn này. Đấy, những cụm từ khó chưa? Cái này thậm chí còn có chức năng nói chuyện cơ. Dịch rất hay nhá. Dịch hay chứ. Con ChatGPT này là nó tối ưu để cho cái văn nói giống như người, nên là nó sẽ rất là chuẩn văn phong luôn. Chúng ta cần những mục tiêu mới cụ thể hơn. Thay vì trước đây mình học ở phổ thông, học ở trung tâm hay đâu đó mà mục tiêu là gì? Chúng ta học bao nhiêu loại ngữ pháp này hay là có sở hữu bao nhiêu lượng từ vựng này. Thì bây giờ mục tiêu chúng ta sẽ cần phải rõ ràng hơn để có thể làm chủ được một ngôn ngữ mới. Vợ mình có mục tiêu là muốn học để luyện tập để dạy cho con ấy. Bây giờ em mà bảo con là mỗi hôm đọc một bài này đúng không? Nghe lại bài này hoặc là làm lại một cái bài tập này thôi. Bao giờ em thuộc hết em chuyển sang bài mới cũng được. Không nhất thiết là phải đọc với con học ít mà nhiều, học sâu. Thì với những người mà đã có mục tiêu rõ ràng, đã có một thời gian luyện tập như đoạn 2 tháng vừa rồi luyện tập ấy, thì đây là một giai đoạn mà họ sẽ phát triển rất nhanh. Giống như mình đang học tiếng Tây Ban Nha, mình tìm những cái cuộc hội thoại y hệt như vậy để mình có thể luyện tập, để luyện nghe hàng ngày luôn. Mình cũng bất ngờ nhé. Đợt rồi anh học tiếng Tây Ban Nha thì anh cũng phải tìm những cái này, những cái câu chuyện nó đơn giản như vậy. Ngoài những cái giờ học câu từ căn bản thì đây là một những cái rất tốt để kết nối lại tất cả kiến thức lại với nhau. Kiểu của em bây giờ là mình cũng luyện được khoảng 2 tháng rồi đúng không? Có thể nghe được một chút thì mình thích lắm. Mình đang có cái sự đam mê học ấy. Đấy, mà khi mà mình nắm bắt được cái này, mình có những cái kiến thức, nghĩa là có những cái tài liệu như thế này rất thích luôn. Đơn giản em phải nghe được rất nhiều các cuộc hội thoại, cái lời kể chuyện của người ta. Chính vì vậy mà thay vì chúng ta tích lũy từ vựng này, tích lũy ngữ pháp này, hay là làm được thật nhiều bài thi, thì chúng ta hãy làm chủ từng cái bài nghe, bài đọc nhỏ như thế này cho tới bao giờ mà mình thuộc, mình hiểu nghe 100%. Càng nhiều bài nghe, càng nhiều cuộc hội thoại, càng nhiều câu chuyện mà mình nghe được như thế thì kiến thức của mình càng tăng lên. Và đến một ngày nào đó thì chúng ta gặp nước ngoài và mình sẽ có những cảm giác gọi là aha moment, những cái giây phút mà mình sẽ giật mình, cảm thấy là gì, mình nghe mình hiểu được người ta nói gì này, và nghe được thì sẽ chắc chắn nói được. Chúng ta chỉ luyện thêm một xíu nữa thôi. Chúc anh chị các bạn học vui. This is Alex D from Alex D Music Inside channel. Thank you for watching and bye bye. Rồi, thank you. Cảm ơn. Thế mà bảo học 5 phút giờ học thành 50 phút rồi. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Ôi dồi ôi, con của tôi. Thôi đi thể dục thôi. Goodbye.